Em Linh thì nó rất là giỏi, nó rất là ham học. Hiện tại là nó được 2 bằng rồi đó. Thạc sĩ nó muốn đi thêm tiến sĩ nữa. Như vậy cháu Hồ có thể mà tiếp tục để cho con đường của em Linh đó có được hay không? Thí dụ con làm nông, em nó đi làm việc vậy thì gia đình con với con có thấy nó có rắc rối gì cho con không? Cô ý thích của cô là muốn làm sao, thí dụ như vậy đó thì chú rể thì cũng phải thương vợ, biết cha mẹ, biết nói chung là đạo đức thật là tốt đó. Thấy đề ra nhiều quá phải không? Con nói thật thì con cũng làm con. Em mà có đi lấy chồng thì bản thân cô cũng phải kỳ vọng nghề rất là nhiều về con rể. Tại vì bởi vì người đó là quyết định là hạnh phúc của con của cô đến cả đời. Đó những là đòi hỏi là tất nhiên và tất yếu thôi, không có gì là sai lầm hết. Tam tòng tứ đức đó là đương nhiên, ai cũng mong muốn. Nhưng mà đối với tôi chuyện đó quá xa xưa. Công việc làm ăn của con tôi sẽ ủng hộ. Tôi sẽ tạo điều kiện cho con bằng mọi tư cách. Tôi không mong muốn con tôi ưu ái tôi một cái gì. Chỉ biết tôi là một người mẹ, chồng tôi là một người cha. Đó, điều đó là tôi mong muốn nhất. Ốm cao dễ thương, mập lùn quý phái, đó là phe của tôi. Tôi là nhà trai, tôi biết đó, tôi xin có trách nhiệm với con chịu nếu mà hai đứa nhỏ thương nhau. Thương quá, dễ thương quá. Em xin giới thiệu, em tên là Nguyễn Long Hồ. Long Hồ Vĩnh Long á hả? Dạ. Em sinh ra ở Cái Bè, Tiền Giang. Dạ, em lớn lên là ở An Giang và hiện tại đang sinh sống ở An Giang. An Giang là ở tại thành phố Long Xuyên hay là ở đâu? Dạ, gần thành phố Long Xuyên anh. Em làm nghề gì? Trước đó thì em có học tài chính ngân hàng. Nhưng sau khi em học xong rồi em nói đi làm á, lúc em đi làm á, em cái cảm thấy nhận được là vài tháng là em có muốn đuổi giám đốc, tuyển giám đốc mới. Nó không phù hợp với công việc á. Cái thôi em về em làm nông. Học xong tài chính ngân hàng xong về làm nông. Giờ tức là em làm ruộng ở dưới quê đó hả? Dạ, em thì làm ruộng, em làm vườn. Làm ruộng vườn trồng được cái gì? Nhà thì trồng lúa, trồng sầu riêng, bưởi da xanh, ổi rồi đó, tất cả các thứ. Rồi. Vậy bây giờ xin mời bạn nữ mình giới thiệu về bản thân mình nè. Lời đầu tiên em xin chào quý vị khán giả tại trường quay. Chào chị Nam Thư, anh Quyền Linh. Em tên là Quỳnh Lê Thùy Linh. Năm nay em 31 tuổi. Hiện em đang sinh sống và làm việc tại An Giang luôn ạ. Dạ, hiện giờ em đang làm trợ lý dự án. Ủa em ơi, ở An Giang là em ở huyện nào vậy em gái? Dạ, em ở tại Long Xuyên luôn anh. Rất hợp lý đó. Ta nói về một chút ưu điểm và khuyết điểm đi bạn gái. Ưu điểm của em á là em thích nấu ăn. Lâu lâu thì em suy nghĩ là những cái món ăn nó lạ, nó độc thì em thực hiện luôn. Còn bạn trai, còn cái điểm mạnh, điểm yếu của mình là cái gì? Dạ, em xin trình bày điểm mạnh của em là em có thể sống độc lập được. Em có thể làm tất cả công việc nội trợ được. Em có thể làm những công việc mà tính sáng tạo đó anh. Còn làm mới giống như bạn kia là thích nấu ăn là chế ra rồi tạo ra những món ăn mới này kia đó hả? Không, em mà công việc thôi, còn nấu ăn thì là... Thì thí dụ vậy đó. Dạ. Em trồng được bao nhiêu lúa? Nhà em canh tác được 6 hectare đất nông nghiệp. Wow, ở thành phố tôi có 50 mét rồi, tôi muốn chết luôn rồi. Em có khuyết điểm gì không Long Hồ? Là em không thích thể hiện mình trước đám đông nhiều, rất là nhát gái. Còn bạn gái có khuyết điểm gì không bạn gái? Dạ, khuyết điểm của em á thì thứ nhất là về ngoại hình của em thì nó không có được xinh xắn như mấy bạn gái khác lắm. Em tự nhận mình là em không có mập, em chỉ mũm mĩm đáng yêu mà thôi. Đúng rồi. Không sao cả. Dạ, khi mà ngủ á em hay có cái tật xấu là hay lăn lộn á chị. Tới cái tướng em gì mà em lăn là còn ok mà em còn lộn nữa hả? Em chỉ lăn qua lăn lại thôi. Hết hồn. Bạn trai mình ngủ trên giường mình có nằm yên chỗ không ta? Em không xác định được là em có lăn lộn hay không, nhưng sáng bữa sau thì có lẽ là cái vị trí cũ không còn là cái vị trí em nằm ban đầu hôm nữa. Nói chung là hai bên đứa lăn đứa lộn suốt vậy cũng mệt lắm à. Bạn gái bạn có mấy mối tình rồi? Em có được 3 mối tình. Cái mối tình gần đây nhất mà cũng chia tay cũng lâu rồi ạ. Bạn trai có mấy mối tình rồi? Em thì trải qua một mối tình quen nhau cũng được hơn 4 năm. Bây giờ thì xấu, nhưng mà lúc đó xấu hơn nữa. Bạn đi làm thì bạn thấy nhiều người đẹp hơn, lý tưởng hơn, hình mẫu đúng như bạn chọn. Em muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Dạ, đối với em thì em không quan trọng quá về ngoại hình. Em chỉ quan trọng nhất ở người phụ nữ đó là trung thủy. Em thì không xăm hình, nhưng đối với phụ nữ xăm hình thì em cũng không ngại, nhưng mà thật sự thì còn trẻ anh. Xăm hình thì da mình còn sức sống á thì rất là đẹp, nhưng khi mà mình lớn tuổi khoảng từ tầm tuổi 40 mấy đến 50 á, là da lúc đó lão quá thì nó sẽ xấu, nên em nghĩ là không xăm sẽ tốt. Quan điểm cũng rất rõ ràng ha. Còn bạn nữ yêu cầu một cái người yêu của mình về cái ngoại hình thì như thế nào? Ốm cũng được, mập cũng được, nhưng mà nếu mà ốm thì đừng ốm quá, nhìn sẽ giống như số 10 vậy đó. Đừng có cái bụng to quá, tại vì em cũng tròn, bạn đó cũng tròn. Đôi khi á là mình á là có những cái hành động thân thiết á, cái có thể là ôm chẳng hạn, thì hai cái bụng nó sẽ bị dội lên nhau, nó không có sát được. Để chị qua chị coi thử bụng sao. Coi Sao bụng vậy? ở đây ngon, cũng tròn do, được không em? Dạ, anh Quyền Linh thấy cảm thấy là xứng với em là được. Không, em dễ thương á. Dễ thương. Đừng có sợ tròn bụng bự gì. Đàn ông bụng bự thì sang, đàn bà bụng bự
Thì sao cũng sang như thường cũng anh. sang như thường. đúng rồi. Thành ra đừng có lo cái vụ bụng bự hay không. Nhiều. Thấy về phong thủy á Đúng rồi. rất là thoải mái phóng khoáng. Đúng rồi. Về phong thủy rất là hoành tráng. Đúng rồi. Tức là có tươi quăng sáng của quăng của đệ đó. Rất là dễ thương. Tôi chịu đàn gái đó. Em chào chị Đập Tứ ạ. Anh nhà anh còn anh trai gì không? Dạ nhà em thì em còn thằng em trai nhỏ em 7 tuổi. Em chị thấy được. Quan trọng là 6 mẫu đất nữa. Đàn gái không thích đàn trai cái tật xấu gì nhất? Em không có thích là cằn nhằn với nói chuyện úp úp mở mở anh. Em có thôi em trai? Em không thích là em không nói luôn. Im luôn đúng không? Thấy chưa? Rồi có cái gì em ghét nhất ở đàn ông nữa không? Hói tí hói như là tóc dài. Mày không biết xác định là hói hay không hói ta. Hình như nó hói mà nó làm luôn hết hói luôn á. Tôi thấy là ok. Đàn trai cho Thư hỏi cái, ví dụ mình có thích sở thích nhậu nhẹt đồ không ha? Tứ đô tường thì em không có tham gia vào, nhưng thật sự thì chia sẻ thì em có nhậu và nhậu rất là nhiều. Nhậu là tức là tủ lượng nhiều chứ không phải là nhiều lần nhậu, thích nhậu la cà. Vậy uống được nhiêu chai? Bia có thể uống được 1,5 kg, rượu uống được 2 lít. Là đồ mạnh á. Dữ dằn luôn á. Nhưng mà cái mức độ đi nhậu mình có thường xuyên không? Hay chiều giống chiều đi làm về, đi làm lúa rồi vậy về rồi lái gai đồ? Tiệc tùng hay là có sự kiện hay có gì trong gia đình thì hoặc là bạn bè hay là người thân mời thì mình mới nhậu chứ. Nhậu nhiều thì cái công việc thì bỏ ai làm chị. Đúng rồi, người ta nhậu đám giỗ, đám cưới, đám hỏi, đám quải người ta nhậu thôi. Bảo đảm là bên đàn trai là ít nhậu, yên tâm. Anh ơi, cho em hỏi xíu là anh có hút thuốc không ạ? Cái này không hút thuốc, nhỏ lớn giờ không Dạ tại em ghét hút thuốc dữ lắm. Bạn gái đi với ai vậy? Dạ em đi với lại mẹ, cô và anh ạ. Dạ, xin chào khán giả trường quay, xin chào MC Hoài Linh vui vẻ đẹp trai, MC Nam Thư rất là xinh đẹp. Dạ con cảm ơn cô. Nhìn thì hiện tại thì thấy cũng được. Em Linh thì nó rất là giỏi, nó rất là ham học. Hiện tại là nó được 2 bằng rồi đó. Thạc sĩ nó muốn đi thêm tiến sĩ nữa, như vậy cháu Hồ có thể mà tiếp tục để cho con đường của em Linh đó có được hay không? Dạ được ạ, đó chị nói là rất bình thường. Thì muốn học thì cứ học, nhưng bản thân con cũng phải học để phấn đấu cho cuộc sống, công việc đồ này kia. Nếu em học nữa thì con ủng hộ. Nhiệm vụ của nó làm thì nó đi suốt một tuần lễ, có thể nó đi hết là 6 ngày đó, có khi thứ 7 chủ nhật nó có đi nữa. Như vậy thì con cảm thấy nó có khó khăn gì cho con không? Dạ con là không có, thứ nhất là không quan trọng ngoại hình, cũng không có quan trọng vấn đề công việc, nhưng con đang cần một người phụ nữ là dù cho có thể đi làm ở đâu bất cứ yêu xa như thế nào hoặc là lập gia đình mà hai vợ chồng không có thể gặp nhau được, nhưng vẫn phải chung thủy. Thí dụ con làm nông, em nó đi làm việc vậy thì gia đình con với con có thấy nó có rắc rối gì cho con không? Dạ bản thân con thì con không ngại, tại vì mỗi người mỗi công việc. Con nghĩ là sau công việc thì vợ chồng gặp lại thì có vui hơn, hay là xúm xít bên nhau thì mà nó không vui thì cũng vậy à. Nói chung ban ngày việc ai nấy làm, miễn Dạ. sao tối ngủ chung là được đúng không? Dạ. Cô ý thích của cô là muốn làm sao, thí dụ như vậy đó thì chú rể thì cũng phải thương vợ, biết cha mẹ, biết nói chung là đạo đức thật là tốt đó. Thấy ra đề ra nhiều quá phải không? Con nói thật thì con cũng làm con. Em mà có đi lấy chồng thì bản thân cô cũng phải kỳ vọng rất là nhiều về con rể. Tại vì bởi vì người đó là quyết định là hạnh phúc của con của cô đến cả đời. Đó những là đòi hỏi là tất nhiên và tất yếu thôi, không có gì là sai lầm hết. Rồi hay quá. Giỏi quá, hay, trả lời xuất sắc. Em trai đi với ai? Dạ em đi với mẹ với anh họ ạ. Có mẹ nữa. Dạ con chào cô ạ. Em xin chào chương trình và chào MC Quyền Linh và Nam Thư. Tam tòng tứ đức đó là đương nhiên, ai cũng mong muốn. Nhưng mà đối với tôi chuyện đó quá xa xưa. Công việc làm ăn của con tôi sẽ ủng hộ. Tôi sẽ tạo điều kiện cho con bằng mọi tư cách. Tôi không mong muốn con tôi ưu ái tôi một cái gì. Chỉ biết tôi là một người mẹ, chồng tôi là một người cha. Điều đó là tôi mong muốn nhất. Ốm cao dễ thương, mập lùn quý phái, đó là phe của tôi. Tại vì nhà trai nói gì với nhà gái thế nào? Tôi là nhà trai, tôi bước đó tôi xin có trách nhiệm với con chịu nếu hai đứa nhỏ thương nhau. Thương quá, dễ thương quá. Nói chung là gia đình mình là ở dưới là vui rồi đó. Kéo rào luôn cho tụi nó gặp mặt, về với An Giang luôn. Anh chào em. Lần đầu tiên anh gặp mặt thì anh có món quà tặng cho em. Thì em đến với chương trình thì em cũng có một cái món quà nhỏ tặng anh. Thì em có thể mang cho anh được không ạ? Để cây xuống đi. Đeo đi. Đó, hai cái mặt sát nhau rồi hôn nhau bất ngờ đi. Được, anh cảm ơn em. Anh cho em hỏi là anh ở Thời Sơn là anh ở xã nào ạ? Xã Vĩnh Khánh em. Tại em cũng có đi công tác ở khúc đó. Khi kết hôn xong á, em nghĩ là em sẽ sống ở đâu?
em sống với ba mẹ, em gái và dì và bà đang bệnh, cho nên là nếu mà được á thì là em muốn ở gần ngoài Long Xuyên, có thể phụ tiếp mẹ chăm sóc cho bà. Thì em cũng đi làm nhiều rồi, em nói vậy thì anh rất là đồng ý, nhưng mà em có ngại là khi tại vì công việc của anh thì anh phù hợp với đó, anh về anh làm đó rồi. Ví dụ anh đi sáng đi chiều về, hoặc là đi 2-3 bữa thì chổng rồi anh đi về, thì em có ngại không? Thật sự là em cũng không có ngại cái chuyện đó, miễn sao là mình quen nhau, mình yêu nhau, mình đã lựa chọn nhau thì mình nên tạo cho nhau cái lòng tin. Khi mà anh đi, miễn anh không có làm gì sai với em là được rồi. Rồi, để tay vào nút bấm đi các bạn. Bấm nút là chúng ta tiến xa hơn, bấm nút là ta hẹn hò và đi đến hôn nhân. Chuẩn bị. 3 2 1. Hết thời gian. Hai bạn nắm tay nhau nào. Xin phép bác mình hôn em gái đi. Anh, dạ cho con xin phép được hôn em một cái ạ. Bác ủng hộ. Dạ con cảm ơn ạ. Yeah, chúc mừng hai bạn. Rồi chịu đựng bạn đúng không? Chúng ta sẽ gặp nhau để xem coi hai bên có cảm thông với nhau, chịu đựng với nhau hay không. Rồi, sẵn sàng. Trước khi tôi qua bên kia tôi nhìn mặt bạn gái bên kia, tôi hỏi bạn là bạn không thích gì ở người bạn gái? Dạ không thích là câu giờ. Câu giờ. Câu giờ là sao? Chào em. Em tên là gì? Em tên là Lê Thị Thì. Gì? Lê Thị Thì. Lê Thị Thì. Thì. Y ngắn đó chị. Cái này mà hồi xưa mới vô trường mà học tiếng nói sân khấu đó là dễ lẹo lưỡi lắm đó nha. Thì hay là Thùy? Thì Thì vậy là thì đó hả? đúng rồi anh. Vậy thì anh. Vậy thì đó, bây giờ mới tuổi dậy thì thôi. Dạ. Hiện giờ là em đang làm gì? Em đang là sinh viên năm tư. Thì sinh viên năm tư, trường gì em? Trường Đại học Công nghiệp. Trường Đại học Đại học Công nghiệp. Rồi, đó là thì. Còn bên đây là gì? Bên đây chắc là là. Xin mời chàng trai của chúng ta xuất hiện. Sao bạn đem theo sách gì vậy? Em sẽ dành tặng cho bạn nữ. Dạ. Bạn tên là gì? Dạ, em tên là Phi Bằng. Bằng. Dạ. Bên kia thì, bên đây là bằng. Thì bằng. Bằng bao nhiêu tuổi? Dạ, em 24 tuổi. 24. Đang làm nghề gì? Dạ, em học ở Đại học Lạc Hồng, chuyên ngành là Đông Phương tiếng Nhật. Học tiếng Nhật. Dạ. Có lẽ rằng bạn là một người ta hay gọi là mọt sách, đúng không? Nói thật là em cũng đang viết một cuốn tiểu thuyết đầu tay. Tựa đề là gì? Tựa đề đó là Hoa Tulip Màu Trắng, muốn nói về sự vị tha của con người. Hiện tại thì ngoài công việc học ra thì em hay làm gì? Em giới thiệu về bản thân mình. Tính cách của em nghĩ mình là một người năng động hay là như thế nào? Em là một người hơi bị liều mạng. Liều mạng. Liều mạng là sao em? Liều với mạng sống mình đó chị. Ví dụ cụ thể một trường hợp. Ví dụ như một trường hợp hồi nhỏ em từng làm rớt một cái điện thoại xuống giếng và nhảy xuống giếng. Không, em nhờ người khác nhảy xuống lấy lên. Vậy đâu có gì đâu, liều mạng đó là mạng của người ta, em liều chứ em có liều mạng em đâu. Thì em nói em liều mạng là liều mạng của người khác đó chị. Trời đất ơi. Nguy hiểm quá, nguy hiểm quá. Tức là có thể liều và mạng của người khác để bảo vệ quyền lợi cho mình. Bạn nam thấy như sao? Dạ, em thấy điều đó cũng tốt ạ. Cũng sao tốt? Tốt là tốt làm sao? Trời ơi, sao khó hiểu quá. Vậy bây giờ nếu mà bên đây mà kêu em nhảy xuống giếng để lụm cuốn sách lên, em có nhảy xuống không? Em nghĩ là sẵn sàng ạ. Trời đất ơi. Ngoài cái liều mạng ra thì giờ cái sở thích của em là cái gì? Em thích đi dạo. Đi dạo. Chạy xe máy vòng quanh thành phố chị. Vậy từ trước giờ em chạy với ai? Em đi một mình. Em chưa có bạn trai hả? Dạ, mối tình thì có nhiều nhưng mà chỉ là thích sơ sơ rồi tan biến mất. Tình sơ sơ hả? Mình đâu có tình sơ sơ rồi, mình đây có tình sơ sơ không? Dạ, tình lưng chừng ạ. Lưng chừng là sao? Dạ, tức là hơn mức tình bạn nhưng chưa phải tình yêu ạ. Nay tôi có hai cái từ lạ như tình sơ sơ và tình lưng chừng. Vậy thì cái mẫu người lý tưởng của em là gì? Em đặt ra tiêu chuẩn gì cho mình về vóc dáng, về tính tình? Chiều cao thì em thích người cao hơn em. Cao hơn em? Chỉ cần cao hơn em là được rồi. Và em còn thích bạn trai mũi cao nữa. Mũi cao? Bên đó có mũi cao không? Mai đi nâng. Em ghét nhất cái gì ở đàn ông, người bạn trai của mình? Đá lông nheo với đứa khác. Hả? Đó giờ có đá dài chưa? Dạ chưa ạ. Chưa đá dài hả? Vậy thì được.
Vậy còn bạn trai bên kia, bạn trai thích mẫu người bạn gái của mình sẽ là người như thế nào? Em cũng có một cái mong ước là nếu bạn gái đó có đôi mắt ướt. Là sao, nhỏ thuốc nhỏ mắt vô hả? Dạ thường người ta nói là đôi mắt không thể đẹp nếu như chúng ta không bao giờ khóc. Nhưng mà mắt ướt là buồn lắm bạn. Dạ không, mắt ướt ở đây á, là người đó có tính cam chịu và biết giữ nước mắt ở trong lòng. Trời đất ơi, giữ nước mắt trong lòng làm sao mà nó thể hiện ra ngoài? Mà em thích cặp mắt ướt mà em thích giữ trong lòng là sao? Anh thích người con gái biết chịu đựng ạ. Rồi, coi chịu đựng bạn đúng không? Chúng ta sẽ gặp nhau để xem coi hai bên có cảm thông với nhau, chịu đựng với nhau hay không. Rồi, sẵn sàng. Trước khi tôi qua bên kia tôi nhìn mặt bạn gái bên kia, tôi hỏi bạn là bạn không thích gì ở người bạn gái? Dạ không thích là câu giờ. Câu giờ? Câu giờ là sao? Dạ tức là giờ dây thun á. Không thích giờ dây thun. Không dạ, đúng hẹn. Gia đình em cũng khá là gia giáo cho nên là việc đúng giờ nó ăn vào máu ạ. Không được dây thun nè. Rồi dáng người cao thấp hay sao? Ngoại hình đó. Nếu mà cao bằng em hoặc thấp em một chút là cũng được. Em cao mét mấy? Dạ 1m69 ạ. Bên đây cao 1m96 được không? Rồi chúng ta sẽ tìm hiểu xem bạn bên đây có cao bằng bạn không nha. 1m69 nha. Chào bạn. Chào anh. Cao. Rất là cao. Dưới 1m96. Bạn bên kia cũng dễ thương, cũng cao giống như bạn vậy. Sao thấy nó có một cái sự gì nó hơi căng ở đây nè. Lạ quá. Chào em. Chào chị ạ. Sao tự nhiên ngồi rồi tự nắm tay mình vậy? Dạ. Run quá hả? Thói quen ạ. Thói quen hả? Dạ. Rất là dễ thương, rất là mặn mòi. Nhưng mà khó nói quá. Nói chung là tình hình nó vẫn rất là căng. Chị coi rồi mà chị không có trả lời, không có nói được gì với em đâu. Nói chung là để em tự quyết định đi, chứ bây giờ chị là hơi bối rối trong người rồi. Rồi, chúng ta sẽ kéo màn lên để hai bạn gặp nhau trong vòng 2 phút. Màn kéo. Hai phút dành cho hai bạn. Bắt đầu. Trước khi nói chuyện thì mình có một cuốn sách muốn tặng cho bạn. Coi sách về nhà coi, bây giờ người ta nói chuyện với nhau tự nhiên mời coi sách cái gì? Nói gì thì hai bạn? Anh yêu trẻ con. Có. Anh hỏi là gì? Bạn có thích người con trai mà lãng mạn quá không? Cũng có. Liệu là cái tính nhạy cảm của mình thì bạn có cảm thông được không? Vô tư. Mình dễ cảm thông với người khác lắm. Nhìn thẳng mặt đi, đâu mà nhìn trên trời không vậy? Nói chuyện tình yêu đi. Như thế nào? Mình thì có sống nội tâm nhiều. Bạn có cảm thông được không? Nữa cứ hỏi cảm thông được không hoài vậy, trời ơi là trời. Sao em? Cảm thông được không? Được. Được. Hết thời gian. Chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để quyết định. Mời các bạn để tay sau nút bấm. Và bây giờ các bạn hãy suy nghĩ thật kỹ và quyết định thật chính xác. Chúng ta có muốn hẹn hò với nhau hay không? 1 2 3. Hết giờ. Ủa sao lại vậy bạn? Hồi nãy giờ tôi nghe bạn hỏi có cảm thông hay không, cảm thông hay không. Và bao nhiêu lần bạn hỏi thì bạn nữ đều trả lời là cảm thông. Mà tại sao bạn vẫn không nhấn nút chọn bạn nữ? Dạ bình thường thì em thích mọi thứ nó cứ lưng chừng như thế, mình dễ điếu kéo hơn. Lưng chừng. Lưng chừng. Bởi vì bạn luôn luôn có những tình yêu lưng chừng. Còn em, tại sao em lại chọn bạn trai kế bên? Em nghĩ là nó có thể thay đổi cái sơ sơ của em. Trời ơi, cảm giác lạ lùng quá. Nói chung hai bạn hôm nay có nhiều điều rất là lạ. Tôi đã nói rồi, tôi dự báo trước rồi. Cái ca này căng đây, tôi hồi hộp rồi. Tôi không ngờ kết quả là như thế này. Nhưng mà dù sao thì là chúc mừng hai bạn. Hai bạn cũng sẽ là những người bạn tốt của nhau. Và bây giờ mời hai bạn chuẩn bị đến với vòng quay may mắn để nhận được những phần quà từ Toshiba. Cảm ơn các bạn. Hài hước dễ thương lắm, mặc dù cũng đá xéo gì cái cười chút xíu. Tâm sự nhỏ đi chút xíu. Chị có nó nói cái gì em cũng đừng tin, bởi vì chị đang có thái độ chưa tốt với bên đây của anh. Xin chào tất cả mọi người, mình tên là Phan Trần Châu Tuấn, năm nay 31 tuổi. Phan Trần Châu Tuấn. Dạ. Và bây giờ chúng ta sẽ mời bạn nữ của cặp đôi thứ nhất bước ra sân khấu. Xin mời bạn.
Em chào quý vị khán giả và hai MC. Chào em có thể tự giới thiệu về mình, em tên là gì, bao nhiêu tuổi? Em tên là Thủy Tiên ạ. Năm nay em 30 tuổi ạ. 30 tuổi? Dạ. Trời, 30 tuổi nhưng mà nhìn nhí chị tưởng là chừng 22, 23 tuổi thôi chứ. Cứ sần làm nghé chị. Rất là xinh. Hiện giờ Tiên đang làm công việc gì? Dạ, hiện giờ thì em làm kế toán ở một công ty nhà nước. Xưa giờ có bạn trai gì chưa? Dạ, nhiều lắm chị ơi. Nhiều lắm? Dạ. Mà hiện tại giờ là không có chứ? Dạ, giờ không có. Bạn gái bên kia nghe nói là có nhiều bạn trai lắm, bạn có lo không? Thì em cũng không lo, tại vì em cũng đã từng có nhiều người bạn gái anh Linh. Nhiều bạn gái? Dạ. Khoảng mấy bạn? Cả 2 người, còn người mà em quen nhiều chắc cũng cỡ chục người. Quen chục người luôn hả? Dạ. Em đang làm nghề gì? Em làm ở phòng công chứng ở Ủy ban nhân dân phường anh. Bao nhiêu năm rồi? Được 4 năm rồi anh. Có công chứng hôn nhân gia đình không? Em cũng làm tốt hết anh. Hôm nay bạn đến đây mong muốn điều gì? Mong muốn là tìm một người bạn gái tính tình hiền hòa, biết ứng xử tốt để mình hẹn hò mình có thể tiến xa hơn nữa. Tiêu chuẩn của bạn như thế nào? Tiêu chuẩn của em thì cũng bình thường thôi anh, tiệm cận với nhan sắc của chị Cát Tường ở bên bển một chút. Có nghĩa là cao hơn chị Cát Tường một chút, trẻ hơn chị Cát Tường một chút, xinh hơn chị Cát Tường một chút, gọn hơn chị Cát Tường một chút. Ý là chị Cát Tường mập á. Gan ghê luôn trời. Dạ em xin lỗi chị Cát Tường nhưng mà chị là từ cái chuẩn của em lên đó chị ơi nha. Phải không? Dạ. Rồi ngồi yên nó đi, tôi tìm người tôi làm mai cho. Cảm ơn chị. Dạ. Hồi nãy em nói là trước đây là mình cũng có nhiều bạn trai, nhưng tại sao 3-4 năm gần đây lại không có ai là sao? Em rất là xinh, chị nói thật, rất là trẻ hơn so với tuổi nữa. Tại vì em quen nhiều quá nó bị nhờn rồi đó chị. Cái thấy nản cái vợ lại không có muốn quen. Bị nhờn là sao em? Có nghĩa là em cảm thấy mình thất bại nhiều, mình tìm hoài mà vẫn không có tìm được đúng cái đối tượng của mình đó chị. Nhưng mà tại sao em dùng cái từ thất bại nghe nó nặng nề vậy? Dạ tại vì em thấy thường á, mấy bạn bè của em này nọ kiếm 1 người 2 người xong ta cưới luôn chị. Cái mình kiếm hoài không được chị. Có gì đâu mà nản bạn, mình thua keo này mình bày keo khác chứ. Dạ thì em bày lên chị. Đợt này là bày ở đây đó chị. Bạn gái bên này dễ thương lắm anh Linh ơi. Bên đây cũng dễ thương lắm. Nãy giờ nghe tiêu chuẩn bên kia rồi, mình có tiêu chuẩn nào đưa ra không? Em không thích những người bạn gái mà thích như là quýnh bài nè, đua xe nè, quýnh lộn nè, chửi thề nè, hung dữ nè. Bạn cũng hài hước kìa. Thủy Tiên, em có đặt ra cái hình mẫu lý tưởng của mình là người như thế nào không? Cao 1m7 trở lên, gương mặt thì sáng sủa, ưa nhìn, rồi sạch sẽ gọn gàng, không có tật xấu như là hút thuốc nhậu. Không uống một xíu cũng được mà. Dạ uống chút xíu mà uống chơi vui bạn bè 1-2 chai thì được, chứ đừng có quá sa đà thì là ghiền quá thì em lại sợ lắm chị. Rồi phải biết thương yêu, quan tâm, chăm sóc chiều chuộng em, phải biết để ý từng ly từng tí những cái của em đó chị. Từng ly từng tí là sao em? Cái này đã khó quá, đàn ông ta lo chuyện đại sự chứ ở đâu lo theo để ý. Tại vì em nghĩ với mà một người mà yêu mình là người ta sẽ rất là quan tâm những cái sở thích, cái món đồ ăn chẳng hạn. Biết em là không thích ăn gì và không biết ăn gì thì người ta sẽ tránh gọi những món đồ đó. Thì em nghĩ là nghĩa là quan tâm đến mình một cách sâu sắc một tí. Dạ. Những cái yêu cầu bạn gái đưa ra vậy bạn thấy sao? Em thì đáp ứng gần như là toàn bộ rồi đó. Quan trọng nhất là cái phần mà tinh tế, tỉ mỉ mà chăm sóc cho bạn nữ á. Thì người đàn ông thường thường họ có cái công việc của mình. Chỉ có những người mà không làm gì hết thì mới chăm sóc cho bạn gái từng ly từng tí thôi. Cái điều thứ hai nữa là bạn nữ có bao giờ suy nghĩ ngược lại là mình cũng phải chăm sóc cho người bạn trai mình từng ly từng tí đến mức là như vậy hay là không? Cái này mà cãi nhau thì là cũng mệt lắm. Nói chung là lại em hơi run anh. Run không? Run. Run thôi, tại run thôi. Lên tivi phải run cho anh, trời ơi. Thôi bây giờ chị sẽ xem mặt giùm cho em nha. Coi là cao ráo như thế nào, hay là mình có cái mẫu người lý tưởng nào mà em thích không? Dạ em thích anh Bình Minh chị. Rồi. Diễn viên Bình Minh thôi chị, đơn giản lắm chị. Đơn giản ha. Dạ chào chị Cát Tường. Nãy chê tôi dữ lắm phải không? Em khen chị. Cao nhiêu? Dạ 1m75 chị. Đứng lên coi cho rủi nó láo rồi sao trời. Nhan sắc em thì không cần phải quảng cáo đâu chị ơi nè. Rồi chị chịu chưa? Chị mắc gì tôi chịu. Người ở đây chịu, tôi chịu gì? Chịu chưa? Dạ. Đánh dánh vậy? Thiếu ăn hả? Dạ không phải chị, cho em mình dây chị ơi. Liễu lự quá ha. Tự tin ha. Dạ. Thôi dở màn lên là coi tôi vùi dập nè. Em sợ phụ nữ dữ lắm anh. Ý là em nói gì Cát Tường dữ hả? Dạ. Coi mặt về mà đứng hình luôn nói sao. Dễ thương nói sao gì đâu dễ thương. Anh nói nghe mình dạ. Ôi trời dễ thương quá. Dạ em ngưỡng mộ anh lắm luôn anh. Cảm ơn em. Để em nói thích anh Bình Minh.
Dạ, thích mình bên ngưỡng mộ anh là hai cái khác nhau anh ơi. Cảm ơn em rất là nhiều. Dạ. Bên đây thì rất là chân thành ha, có cái tính hài hước cũng dễ thương lắm, mặc dù cũng đá xéo chị Cát Tường chút xíu. Vậy đi cho chị em nữ ta tâm sự nhỏ đi chút xíu. Chị có nó nói cái gì em cũng đừng tin, bởi vì chị đang có thái độ chưa tốt với bên đây của anh ha. Dạ, chị. Vậy em tin chị hay tin Quyền Linh? Em nói đi. Dạ, kỳ hỏi khó quá à. Rồi bây giờ ta kéo màn lên để cho hai người gặp nhau. Không tin tưởng vào bà Mai nè nha. Ngoài cái công việc ở phường ra, anh còn có làm gì thêm không? Dạ em có làm thêm ở ngoài anh, có kinh doanh này kia đâu anh. Kinh doanh này kia là kinh doanh gì? Dạ, em có cho thuê phòng trọ anh. Có mấy phòng? Nói chung cũng nhiều á. Vậy là ổn định về mặt kinh tế đúng không? Dạ. Vừa làm ở phường vừa phòng trọ thì cũng được rồi ha. Chúng ta có dạ chào em. Dạ chào anh ạ. Không có làm giấy tờ gì đâu nha. Dạ em có gì hỏi anh trước không hay là anh hỏi trước em? Anh hỏi trước em đi. Em đói bụng chưa? Hồi hộp quá cho nên không có cảm giác luôn anh. Tôi thấy từ xưa giờ chưa ai đi cua gái mà hỏi đầu tiên mới gặp hỏi dạ. đói bụng chưa. Em nói vậy cho bạn nữ bớt căng thẳng anh thôi. Anh không hiểu gì hết. Rồi vậy để anh hỏi trước ha. Dạ. Trước giờ em đi làm thì em thấy trong công việc của em á, em tâm đắc cái điều gì nhất từ trước cho tới thời điểm này, cho tới thời gian này nè, thì em thấy ra việc gì em làm là có ý nghĩa nhất cho gia đình của em, như vậy thôi. Rồi anh hỏi em chưa hiểu câu hỏi của anh hỏi em cái công việc xong rồi anh hỏi tôi tâm đắc gia đình em không hiểu ý anh muốn là kết hợp với hai câu hỏi luôn em trả lời thôi bây giờ anh hỏi từng câu một thì nó vậy dễ hiểu. Ra lý lịch cái gì về gia đình trước đi nha. Vậy từ trước tới giờ trong gia đình em thì em thấy người nào là quan trọng nhất? Dạ cả nhà em thì ba mẹ em đều quan trọng cả. Nhà em có mấy anh chị em? Dạ em có một anh trai ạ. Trong nhà thì em thân với ba hơn là thân với mẹ hơn? Tình yêu đi. Dạ em thân với mẹ hơn. Rồi còn em muốn hỏi anh là nhà anh có mấy anh chị em? Anh có một người chị nữa, chị anh lập gia đình rồi và anh đang sống với mẹ anh. Còn gì nữa không em? Thấy rồi mà nói sao hỏi tiếp đi. Vậy để anh ha. Để anh chốt vấn đề lại luôn đi ha. Anh nghĩ là hôm nay là thời tiết cũng rất là đẹp. Anh nghĩ đó là những cái điều kiện vô cùng thuận lợi để tình yêu sinh sôi nảy nở và phát triển. Anh nghĩ là chúng ta nên hẹn hò với nhau thử một lần. Chưa cảm nhận về tình yêu, cảm nhận như thế nào, hai người nói tiếp đi. Nói tiếp hả? Đừng có vô chốt hẹn hò. Tại anh nghĩ là chỉ có 2 phút thôi nên mới nói ngắn vậy thôi. Rồi 4 phút. Cảm ơn Linh. Từ trước giờ thật sự là em có bao nhiêu người bạn trai rồi? Này em nhiều quá không đếm được anh ơi. Anh thì anh không có giống em. Anh có ghi cái nhật ký lại. Anh biết cái số chính xác là nhiêu nè. Thì ra là vậy. Cảm giác cô đó như thế nào với mình, trong mắt mình? Anh cảm thấy em cũng là người rất là vui vẻ. Cái bề ngoài thì cũng tương đối khá rồi. Như vậy là cũng được rồi. Vậy mà cũng được thôi hả? Hay là anh thấy em có vẻ hơi bị ngọt với anh đúng không? Là anh nói hơi nhiều đúng không? Dạ chắc là có lẽ là vậy đúng không? Trời ơi, có vẻ em bị ngọt trước anh. Anh hỏi là em không dám trả lời luôn. Bây giờ em hỏi là ảnh đi. Dạ. Bây giờ thấy ảnh rồi sao? Gặp anh á thì em thấy anh cũng ok được, nhưng mà có vẻ anh hơi ốm quá. Dạ em thích con trai mập một xíu như anh Quyền Linh ấy là cũng được rồi. Có phải là em thích người mà có thể là một cái bờ vai vững chắc cho em, có phải không? Dạ. Anh nghĩ mình dựa vào ở cái yếu tố là tinh thần thôi, còn mình muốn dựa thì mình ra coi tường mình dựa, còn điện mình dựa. Tường cứng lắm anh ơi. Nghĩ sao mà tường dựa kêu là tường dựa? Nó nói mình đàn ông có gì nói anh ốm chứ anh cố gắng chống đỡ cho em dựa chứ. Ai khi người ta muốn dựa kêu là tường dựa không nổi. Em là dựa là vững nhất trời nữa. Không, hồi nãy là tôi định chặt chém cái anh này nè, nhưng mà từ nãy giờ tôi nghe nói chuyện có duyên tôi để nó nói. Em nói chuyện thật sự là rất là có duyên. Đúng rồi. Rồi hết giờ. Đặt tay ra sau nút nè. Nếu mà mình đồng ý hẹn hò thì mình nhấn nút. Còn mình không hẹn hò thì mình không nhấn nút. Suy nghĩ thật kỹ, quyết định. 1 2 3. Hết thời gian. Sao bạn gái không có đồng ý hẹn hò với bạn có buồn? Dạ em đã đoán được điều này chị.
Lý do sao đón được? Em cảm thấy là hai người chưa hiểu nhau thật sự. Em nghĩ là bạn ấy sẽ không bấm, nhưng mà em vẫn bấm. Thật sự em không có cảm thấy rung động hay cho mình một cơ hội gì được sao? Dạ, thì em nhìn đầu tiên là em phải có thiện cảm hoặc là một cái cảm xúc gì đó. Thì Em cảm ơn em. Đó là cái cảm xúc của em và người làm chương trình cũng rất là tôn trọng cái quyết định của em. Dù sao cảm ơn hai bạn đã đến với chương trình và có những trải nghiệm rất là thú vị. Đây cũng là một kỷ niệm đẹp. Tức là theo như mỗi một tuần mình được nghỉ phép mấy ngày. Ví dụ mình được cái thời gian trong mấy ngày vào ngày thứ mấy, có chênh giờ nhau không? Khi nào Thảo rảnh Sơn tới chợ Thảo đi chơi. Bữa nào thì Thảo rảnh thì Sơn có thể tới đơn vị chợ Thảo đi chơi, hoặc là cũng có thể là ngược lại. Ví dụ đơn vị có việc hoặc là không ra ngoài được thì Thảo có thể là tới Lữ 25 để thăm Sơn được không ạ? Thăm anh. Cái ông mới người ta đang anh em ngọt xớt, ông vô nhắc tuồng kiểu gì mà Sơn với Thảo vậy? Dạ. Tên Thảo ấn tượng với tôi quá. Anh lần đầu tiên gặp anh cảm nhận về em như thế nào? Em được 3 lần gặp đầu tiên thì anh cảm nhận em là một cô gái rất là chín chắn, dễ thương, xinh đẹp. Giọng nói ngọt ngào ha, cái giọng nói này ấn tượng lắm nè. Này mà cho mọi người uống thuốc là dù uống thuốc hay lắm á. Dạ. Đúng không? Nói đi, Sơn nói giờ gọi là Sơn thấy trong anh, người thế nào? Anh sao mà cứ anh thấy trong người thế nào? Sơn nói đi, nói cho Thảo biết tim anh đập như thế nào rồi thế nào. Bây nói giờ đi. thì tim thật sự là đập rất là nhanh, không? Rung động lâu lắm rồi mới có cảm giác rung động như bây giờ. Dạ. Xin chào MC Quyền Linh, xin chào chào Cát Tường, rất là thoải mái lên liền nào đó nha. Thoải mái lên nào. 2, 3. Chào MC Quyền Linh, xin chào rồi làm lại nào. 2, 3. Chị nè, không được lộn Cát Tường nghe chưa? 2, 3. Rồi nó rối luôn rồi. Chào em trai, em là Trung Sĩ đúng không? Dạ, Trung Quý chứ quên, xin lỗi. Lộn. Em là Trung Quý. Bao nhiêu tuổi rồi? Dạ, em là 27 tuổi. Rung quá vậy. 27 tuổi hả? Dạ. Em hiện đang làm công việc cụ thể là gì? Dạ, công việc cụ thể của em là trung đội trưởng của trung đội 11, đại đội 16, tiểu đoàn 741, lữ đoàn công binh 25. Trung đội trưởng Đỗ Hoàng Sơn. Dạ đúng rồi. Dạ. Trung úy Sơn. Dạ. Thoải mái chưa? Dạ rồi. Cười tươi lên nào. Quê Sơn ở đâu? Dạ, quê em ở Hưng Yên nhưng mà hiện đang ở thành phố Đà Lạt. Tức là đang công tác thành phố Đà Lạt. Dạ, không, quê em ở Hưng Yên, đang sinh sống ở thành phố Đà Lạt và công tác tại Biên Hòa, Đồng Nai. Dạ. Bên đàn trai có phần bối rối. Mời đàn gái. Em nghe giới thiệu về em có nghĩ là em biết cái bạn đó không? Có cùng sư đoàn hay lữ đoàn gì với mình không? Dạ em không biết à. Dạ hả? Đâu Dạ. Em giới thiệu về bản thân mình đi. Dạ lời đầu tiên thì cho em xin chào chị Hồng Vân, chào anh Quyền Linh, chào bạn trai bên kia cùng toàn thể khán giả có mặt trong trường quay ngày hôm nay ạ. Không có rung nè, Dạ. Em xin tự giới thiệu, em tên là Trần Thị Minh Thảo. Thảo. Năm nay em 28 tuổi. Hiện em đang là nhân viên dược của tiểu đoàn 24 quân y, phòng hậu cần sư đoàn 309 quân đoàn 4 ạ. Là bây giờ là em công tác ở thành phố nào? Em ở thành phố Biên Hòa. Ở Biên Hòa luôn đúng không? Dạ. Đúng Bạn Biên Hòa luôn à? Đó. Vậy hai bạn hỏi nhau đi. Hỏi nhau coi như thế nào? Bạn nữ đóng quân tại vị trí nào và đường nào ở Biên Hòa? Mình ở phường Long Bình Tân ạ. Mình ở 27 Đồng Khởi, ở Biên Hòa hôm nay. Sao mà nói chuyện giống như là cái buổi mà họp mà gọi là chào cờ đầu tuần á, kiểu vậy đó. Mình xin giới thiệu là mình đang ở sư đoàn này ở Đồng Nai. Phải ngọt ngào chút xíu nữa nha bạn ơi. Với lại là biết sao không, mình đàn ông á mình xưng là anh đi nha, còn mình phụ nữ á mình chấp nhận mình kèo dưới mình gọi bên đàn trai là hơi bối rối. Thành ra có gì ông Mai ông sẽ giới thiệu luôn cho. Bây giờ Sơn nói lớn lên nha. Sơn có những điểm mạnh gì và điểm yếu gì? Và có anh, điểm mạnh thì em biết chơi một số cái môn thể thao như bóng chuyền, bóng đá, bơi lội, thì hòa đồng vui vẻ với anh em.
Đồng chí đồng đội thì nhận xét thì cơ bản thì tính tình bảo đảm, rồi điểm yếu thì hơi nhút nhát, rồi rụt rè chưa đám đông, nhất là các bạn nữ. Hơi nhút nhát ha. Nhảy nhát quá luôn á. Lên thấy run rồi. Còn mời nhà gái. Còn em Thảo, em nói đi điểm mạnh điểm yếu của em. Dạ, điểm mạnh của em là vui vẻ và em kiên trì. Nói chung là khi em đã làm một cái gì đó thì em sẽ làm đến cùng. Còn điểm yếu của em thì chắc là hơi trầm tính với ít nói hả? Em có cái tật xấu nào không? Ví dụ như là mình có nóng tính không? Hay là mình có hay ghen dữ dội không? Hay là mình có khó tính quá không? Dạ em chắc cũng hơi nóng tính đó chị ạ. Hơi nóng tính hả? Dạ. Thảo có mấy mối tình rồi? Em có 2 mối tình rồi. Dạ có 2 mối tình rồi. Dạ. Trước khi vô quân ngũ hay là trong thời gian mình đang ở quân ngũ? Có một mối tình là trước khi vào quân ngũ và một mối tình là vào quân ngũ rồi. Vào quân ngũ rồi. Dạ. Là mình chia tay cái mối tình thứ hai này bao lâu rồi? Được hơn 1 năm rồi. Hơn 1 năm rồi. Lý do chia tay cả 2 mối tình là gì? Chắc là đến một thời điểm nào đó thì mình cảm thấy mình không thể bước chung con đường nữa chị ạ. Nên về cái suy nghĩ là khác nhau đúng không? Dạ. Chí hướng khác nhau. Đúng rồi, mỗi người chọn một con đường riêng, cho nên không thể nào cùng nhau bước tiếp được. Rồi Sơn, có mấy mối tình rồi Sơn? Dạ em trải qua 2 mối tình. 2 mối luôn, giống bên kia. Một mối tình thời còn học sinh. Rồi. Dạ, và mối tình mới đây? Mới đây thì cách đây 4 năm. 4 năm. Dạ. Quen nhau mấy năm? Quen nhau 2 năm. Tại sao chia tay? Thì do đặc thù công việc. Thứ nhất là cái thứ hai là xa mặt rồi cách lòng. Xa là xa ở đâu? Dạ. Em là ở Đồng Nai, cô đó ở đâu? Dạ các bạn là thời học viên thì em học ở Bình Dương, còn bạn người yêu cũ của em thì học ở trên thành phố Đà Lạt. Nó hơi xa đúng không? Dạ, đúng rồi. Bây giờ mình không có xa mặt cách lòng, mình sát bên nhau luôn, Đồng Nai luôn nha. Dạ. Rồi mỗi bên 2 mối tình chắc là cũng có kinh nghiệm về tình yêu. Chào em gái quân nhân, dễ thương quá. 2 mối tình luôn. Dạ. Bây giờ mình xóa đó, xóa bỏ hết, mình làm lại từ đầu, coi như mối tình đầu đi nha. Em muốn có một người yêu lý tưởng như thế nào? Dạ nói chung thì em cũng không có đặt ra cái tiêu chuẩn cụ thể nào để áp đặt cho người yêu em cả, mà em cần tâm hồn mình phải hòa hợp với nhau, rồi khiến cho em cảm giác được an toàn, rồi Hòa yêu thương hợp với nhau hả? Dạ đúng rồi. Hai tâm hồn hòa hợp rồi từ đó sẽ sinh ra định lý. Nhưng mà cái người yêu mà ở thứ hai của Thảo là cũng là quân nhân hay là người bình thường ngoài? Người đó thì đã từng là quân nhân nhưng mà bây giờ không ra xuất ngũ rồi ạ. Xuất ngũ. Dạ. Là lúc đó là 2 tư tưởng, gọi là mỗi người chọn một con đường đó đúng không? Cho nên là mới đi đến cái chuyện là mình không có thể đi tiếp với nhau được nữa đúng dạ, không? Dạ đúng rồi ạ. Thì bây giờ Thảo mong cái người đàn ông của mình á sẽ như thế nào? Ví dụ như là cái lý tưởng của Thảo á, là Thảo muốn như thế nào để cái người đàn ông của mình, cái lý tưởng chung với mình á? Dạ nói chung là bạn trai đó phải chín chắn, trưởng thành, rồi em thì em ít nói, bạn ấy có thể là nói nhiều hơn em một tí để vui cửa vui nhà. Để họ có hai bên nói nhiều hơn nha. Đó. Dạ. Anh thấy chàng trai bên đây cũng đẹp trai đó, nhưng mà hơi nhát chút xíu. Nhát nhưng mà cũng 2 mối tình rồi đó. Cũng mặn mòi lắm nha. Rồi chờ em nè. Dạ. Dạ. Sao thế em nghe Thảo nói về cái mẫu đàn ông lý tưởng của Thảo thì em thấy mình có bao nhiêu % trong đó? Em có tầm 60%. 60% thôi. Dạ. Sao khiêm tốn dữ vậy? Dạ. Vậy còn em muốn cái mẫu hình lý tưởng của em như thế nào? Em nói lớn lên cho Thảo nghe nè. Cái mẫu hình lý tưởng của em thì bạn gái thì vừa theo kiểu truyền thống, công dung hạnh, công gia chánh, và theo một nửa theo kiểu hiện đại. Thì bạn gái thì hiểu cho mình cái hoàn cảnh công việc của mình và cái thời gian nó cũng hạn chế. Tại vì em làm trung đội trưởng nên là cái thời gian nó
quản lý về bộ đội rồi quân số, thời gian ở trong đơn vị là nhiều, còn đi chơi thì rất là ít. Thế nên là chỗ bạn gái thì mong bạn gái hiểu cho. Bạn gái là quá hiểu rồi đó, tại bạn gái cũng là quân nhân mà. Dạ vâng, dạ. Đúng không? Bạn hơi nóng tính chút xíu á, thì em thấy sao? Dạ, nếu mà bạn gái hơi nóng tính thì tôi một người nóng thì một người phải hạ bớt nhiệt thôi xuống. Em dạ. hạ đúng không? Dạ đúng rồi. Em chấp nhận hạ đúng dạ. không? Em hình dung bạn bên đây như thế nào? Nghe cái giọng nói thì em tưởng tượng bạn gái bên đây làm sao? Bạn gái thì nó dễ thương. Dễ thương. Gái ai không dễ thương. Gái nào cũng dễ thương hết trơn á. Dễ đoán lắm. Cao ráo, xinh xắn. Dạ. Chị nghĩ là em đoán là đúng cũng phải là không, 76 đến 80% luôn á. Hai bạn này là quân nhân, cũng dễ nói chuyện với nhau, cũng hiểu nhau ha. Bây giờ mình hỏi người đi, mình hỏi ý kiến người thân đi. Đúng rồi. Coi sao. Thảo ơi, Thảo đi với ai vậy? Dạ em đi với thủ trưởng em và chị gái của em ạ. Đâu. Rồi xin mời ý kiến thủ trưởng. Dạ, xin mời ý kiến. Anh ngồi. Dạ anh cứ ngồi đi anh ngồi đi anh. Dạ. Rồi anh cầm anh nói chuyện anh. Được rồi đó. Dạ. Xin chào MC Quyền Linh và Hồng Vân. Dạ. Xin chào khán giả trong trường quay. Bạn muốn hẹn hò. Tôi là tên là Nguyễn Văn Đào. Hiện nay tôi là phó chủ nhiệm hậu cần của phòng hậu cần sư đoàn 309. Bản thân tôi về chức vụ đảng là bí thư đảng ủy phòng. Thì về qua cái chương trình bạn muốn hẹn hò này thì có đồng chí Thảo là quân nhân chuyên nghiệp của tiểu đoàn 24 quân y, tức là cái bệnh xá của sư đoàn. Hiện nay em với cương vị là ngành dược sĩ. Thì bản thân em thì phẩm chất đạo đức thì tốt, chấp hành tốt cái quy định của đơn vị. Thì bản thân thì là đoàn viên ưu tú, sắp đứng trong hàng ngũ của Đảng, xác định rõ cái lập trường, quan điểm cũng như giác ngộ lý tưởng cộng sản. Thì không hiện nay là Đảng ủy cũng đang đề nghị lên trên để phát triển Đảng cho em trong cái đợt lễ mùng 2 tháng 9. Về cái nói chung tóm lại là về đồng chí Thảo thì là một quân nhân tốt, hiền lành, phẩm chất đạo đức gia đình thì trong sáng ngời ngời. Nói chung là nếu mà hai bạn này mà đi đến được cái thành công cuối cùng là về chung một nhà thì giữa sư đoàn 309 với lữ đoàn 25 thì chúng ta cũng chỉ cách nhau, với nếu mà đường chim bay thì cũng chỉ là vài cây số thôi. Cho nên là cũng mong sao là giữa bên công binh và bộ đội chủ lực chúng ta là công binh thì phải mở đường, đúng không? Muốn đánh thì phải mở đường, thì làm sao đó để chúng ta về chung một nhà nó càng sớm càng tốt. Hay quá. Rồi. Em đi với ai? Dạ, đi với thủ trưởng đơn vị. Rồi, dạ em ngồi đây. Dạ. Xin chào MC Quyền Linh và Hồng Vân. Xin chào quý khán giả, xin chào họ nhà gái. Thì, hôm nay vừa là chỉ huy vừa là anh của Sơn, thì qua cái giao lưu rồi giới thiệu vừa rồi thì thấy là bạn gái bên này thì cũng được, dễ thương, rồi cũng thấy cũng hiền. Thế thì Sơn thì ở đơn vị là sĩ quan để mới ra trường, thế thì cũng là một cán bộ có năng lực, rồi tháo vát trong công việc và năng nổ trong các hoạt động của đơn vị. Thì anh cũng mong là qua cái chương trình này thì hai em sẽ có bước tiến xa hơn, và cũng mong đơn vị quân đoàn 4 và họ nhà gái ủng hộ cho hai em để Lữ 25 sẽ có một quân nhân nữ nữa về với Lữ 25. Xin cảm ơn chương trình. Cảm ơn thủ trưởng ạ. Thấy coi bộ là thủ trưởng có vẻ rất là thương gọi là đội viên của mình đó. Anh ấy là rất xúc động trong cái lần mà hẹn hò, lần mà gặp gỡ này, cho nên là mong rằng là khi rào mở ra thì các bạn cũng sẽ có một cái mối tơ duyên với nhau, và mong là các bạn sẽ chọn nhau.
Ha? Dạ vâng. Rồi bây giờ mở rào ha. Mở rào. Dạ. Em có món ăn tặng anh. Rồi mở quà đi cưng. Đứng đó Sơn, đứng đó. Dạ đây. Để xem. Để em mở quà cho. Rung quá, cả cô bộ đội, chú bộ đội đều rung hết trơn trọi á. Từ từ anh ạ. Cô bộ đội chuẩn bị kỹ lắm chứ bộ, gói kỹ lắm á. Xông xáo bất kỳ mọi mặt trận, nhưng mà riêng mặt trận Đây, tình yêu là cái coi như đầu rối nùi hết trơn trọi. Dạ rồi. Rồi nè, mình nói ý nghĩa nè, lý do sao mình tặng món quà đó nè. Dạ em á, em Thảo á, hy vọng là nó sẽ giúp ích được cho anh nhiều trong cái công việc hàng ngày. Cái đó là cái gì ạ? Dạ em tặng anh một cái đồng hồ để bàn ạ. Anh có thể để nó trong phòng làm việc. Khoan cầm đi nè. Cầm Dạ đi rồi. rồi đó, nói Dạ. gì nói đi. Trời đất ơi, cưng anh không? cảm Để ơn món báo quà thức của em đó. thì anh sẽ để ở bàn làm việc. Những lúc mà nhớ tới em thì nhìn đồng hồ thì nhớ tới em. Cảm ơn. Dạ. Rồi hai bạn trở về vị trí đi. Đấy, cứ cho tặng cái đồng hồ đó, cứ nhìn đồng hồ là nhớ em được rồi. Nhớ giờ hẹn với em nữa nhá. Dạ. Đó, hai bạn cảm nhận về nhau đi, mặc dù hai bạn ở rất gần với nhau, ở chung thành phố Biên Hòa luôn mà chưa bao giờ gặp mặt. Bây giờ đây là cái duyên để hai bạn gặp mặt đấy. Cảm nhận về nhau đi. Thì mới đầu qua cách nói chuyện của anh thì em cảm nhận gì về anh? Em cảm thấy anh rất là hiền, cảm giác anh có vẻ là cũng ấm áp. Còn thì thời gian rảnh ở đơn vị thì em có thường hay làm gì? thời gian rảnh ở đơn vị à? Thì em đọc sách hoặc là đi dạo ở trong đơn vị, rèn luyện sức khỏe nè. Rồi em có muốn đi du lịch. Nhà anh thì bây giờ hiện tại thì đang ở Đà Lạt thì rất là nhiều khu du lịch. Em có muốn đi du lịch thì anh có thể là dẫn em lên Đà Lạt để du lịch một số cái danh lam thắng cảnh ở thành phố Đà Lạt. Nhà anh ở Đà Lạt luôn ạ? Là ở trong thành phố luôn hả anh? Trong thành phố. Nếu mà lần đầu tiên mà tôi thấy một cái hình ảnh rất là đẹp, coi như là một cặp là đều là quân nhân á hả. Hai cái màu áo xanh trên hai cái ghế đỏ mà sao mà rối rắm quá vậy, mạnh dạn lên coi. Hỏi nhau đi nè, bây giờ yêu nhau giờ tính sao giờ giấc, có khi nào bị chinh giờ không trời? Tức là theo như mỗi một tuần mình được nghỉ phép mấy ngày, ví dụ mình được cái thời gian trống mấy ngày vào ngày thứ mấy, coi có chinh giờ nhau không? Khi nào Thảo rảnh Sơn tới chợ Thảo đi chơi. Bữa nào thì Thảo rảnh thì Sơn có thể tới đơn vị chợ Thảo đi chơi, hoặc là cũng có thể là ngược lại. Ví dụ đơn vị có việc hoặc là không ra ngoài được thì Thảo có thể là tới Lữ 25 để thăm Sơn được không ạ? Thăm anh. Cái ông mối kìa, ta đang anh em ngọt xớt, ông vô ông nhắc tuồng kiểu gì mà Sơn với Thảo vậy? Dạ. Tên Thảo ấn tượng với tôi quá. Anh lần đầu tiên gặp anh cảm nhận về em như thế nào? Em qua lần gặp đầu tiên thì anh cảm nhận em là một cô gái rất là chín chắn, dễ thương, xinh đẹp. Giọng nói ngọt ngào ha, cái giọng nói này ấn tượng lắm nè. Này mà cho mọi người uống thuốc á, là dụ uống thuốc hay lắm á. Dạ. Đúng không? Nói đi, Sơn nói giờ gọi là Sơn thấy trong anh, người thế nào? Anh sao mà cứ
Anh thấy trong người thế nào Sơn? Nói đi, nói cho Thảo biết tim anh đập như thế nào rồi thế nào, bây nói giờ luôn đi. thì tim thật sự là đập rất là nhanh, không rung động, lâu lắm rồi mới có cảm giác rung động như bây giờ. Dạ. Em nói một câu đi, em có như vậy không? Trái tim em hiện giờ bây giờ như thế nào? Dạ, nói chung là em thấy cũng hơi hồi hộp, hơi rung ạ. Cũng hơi bị loạn nhịp rồi đúng không? Nói đi, nếu bây giờ đó là mình có duyên nhau thì khoảng bao lâu em cho anh bước tới? Thì nếu mà em cho anh cơ hội á thì bao lâu thì chúng ta tiến tới hôn nhân. Dạ. Có một câu đó mà không nói được. Dạ. Hôn nhân sao nè, bao lâu nè? Dạ thì nói chung là nó tùy thuộc vào tình cảm của hai người á anh. Nếu mà mình cảm thấy là mình đủ các điều kiện để bước vào hôn nhân được rồi thì điều đó là điều đương nhiên thôi. Nếu mà mình đến với nhau thì em thích sinh con trai hơn gái. Hỏi thử con nào là do em? Sao cho em được? Hỏi đi, hỏi thử người ta muốn sao. Hỏi đi Sơn. Dạ, thì nếu mà mình đến với nhau á, thì con đầu tiên thì em thích là con trai hay con gái? Cái đó thì em muốn là một chuyện, còn có được hay không thì nó lại là chuyện khác. Mà em muốn con em muốn như nào? Em muốn con trai hay gái? Dạ chắc là con trai ạ. Dạ. Sao? Em có đúng ý Sơn không? Dạ. Sơn thích trai hay gái? Dạ, cũng trai đó. Dạ. Sơn thích trai luôn? Dạ. Rồi có thích nó đi bộ đội hay giống ba với mẹ không? Dạ, nếu mà được thì cũng cho đi bộ đội luôn. Vậy dạ. Hả? Rồi em tính là có mấy đứa con nè? Dạ, dù gái hay trai chị hai là đủ. Chị hai là đủ thôi. Quân đội mà sao có chuyện ba được ở đây được. Dạ. Vậy là chắc đứa gái phải làm kinh tế rồi, để nó nuôi ba mẹ với thằng anh trai, đúng không? Chứ giờ mình làm quân đội mà mình đâu thể nào mà, đúng không nè? Anh thấy là Sơn hồi hộp lắm ha, tức là trái tim rung động rồi đúng không? Dạ. Bây giờ nè, Sơn hát một bài nào đó cho gọi là lấy lại cái bình tĩnh coi nè, bước tới nắm tay Thảo, tự luôn. Động nắm tay Thảo bên nào. đây hát đây mình đối lại luôn nè. Rồi. Nắm tay coi. Bước tới nắm tay Thảo. Hai đứa hợp chi bộ đi. Đến với chương trình không thì, hai đứa nhìn nhau, nhìn nhau, hai nắm hai tay luôn. Đúng rồi, nhìn Thảo thôi. Đến với chương trình thì em xin gửi tặng đến khúc của ca khúc Thương Nhau Lý Tơ Hồng. Thương Nhau Lý Tơ Hồng. Từ miền Nam anh ngược ra Bắc, mang theo câu hò điệu ly trên dòng sông, mang theo tấm lòng con trai miệt vườn, anh ra đón nàng với cả yêu thương. Này ngựa ô kiệu vàng anh khớp xung sao câu hò điệu ly bớ nàng ơi, băng qua núi đèo cao cao chập trùng, đưa nàng về dinh sao xuyến lý chung tình. Quan họ người ơi tương tư mà chim sao, sẽ chỉ luôn kim tiếp thương chàng từ lâu. Áo bay ai lỡ qua cầu, đôi mình duyên tình đậm sâu. Quan họ người ơi tương tư mà chim sao, đến hẹn lại lên tiếp theo chàng một phen gió đưa bông lúa trên đầu. Thương nhau Lý Tơ Hồng. Trời ơi hay quá. Chưa hay ở cái chân tình á. Bây giờ Thảo đáp lại. Thảo hát nè. Thảo đáp lại đi. Đừng có buông tay sớm quá. Ở trên núi. Nắm tay tiếp luôn Sơn. Đây là cơ hội. Đáp lại đi cưng Thảo luôn. Đáp lại liền cưng. Nhìn mặt nhau mà hát chắc cho nó tình là cảm. em sẽ gửi tặng bạn nam cũng như là toàn thể các bạn một đoạn thôi, một đoạn thôi của bài hát Áo Mới Cà Mau. Mời mọi người về quê em. Các bạn hát là để giao lưu với nhau chứ khỏi nhìn xuống dưới, nhìn vô mắt nhau đó. Hai người nhìn mắt nhau đó. Dạ. Đúng rồi.
Nghe nói Cà Mau xa lắm, ở cuối cùng bản đồ Việt Nam. Ngại chi đường xa không tới, về đây nói với nhau mấy lời. Xuôi mái chèo sông Ông Đốc, đêm trắng kịp tới chợ Cà Mau. Xuồng ghe ngày đêm không ngớt, người Cà Mau dễ thương vô cùng. Đó, dễ thương Nhấn Thảo á, phải không? Rồi, thôi được rồi, mình đi đi. Rồi. Chúng tôi muốn tạo điều kiện cho hai bạn trao cảm xúc cho nhau đó. Giờ thấy sao sau khi nắm tay hát nhìn nhau, cảm giác thế nào Sơn? Giác đã hả? Dạ. Đã quá luôn chứ. Cái giọng hát của con Thảo dễ thương dễ sợ ha. Cái Đã giọng quá luôn. nói giọng hát dễ thương quá trời. Được rồi. Bây giờ nói bây giờ tôi thấy nhìn hai người nếu mà cảm thấy cần thích, thấy là bấm liền là bấm đi, khỏi để tụi tôi nói gì Rồi. cũng được luôn á. Chúng ta để tay vào nút bấm đi các bạn. Sau giây phút trò chuyện được sự góp ý của hai thủ trưởng ha, mình nắm tay nhau, mắt chạm mắt, tay chạm tay rồi, để xem cảm xúc con tim sẽ mách bảo mình như thế nào. Nếu con tim nói bấm thì cứ bấm, còn con tim nói không bấm thì không cần bấm. Nào, mà khi bấm chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó, không phải bấm để cho có bấm nha các bạn. Bởi vì các bạn bấm là đã trao cơ hội cho nhau để chúng ta tìm hiểu nhau. Còn không thích thì mình để nút bấm đó cho nhiều người khác. Chuẩn bị 1 2 3. Hết thời gian. Đó. Yes. Chúc mừng. Đấy. Nắm tay nhau được rồi đấy. Này. Đó. Sơn thì rung động lắm rồi ha. Chị thấy Sơn thì gặp rồi đó. Đẹp hơn. Đã rồi đó. Trẻ hơn. Đúng với những cái suy nghĩ của mình Sơn hả? Cảm giác của Sơn thật hạnh phúc không? Dạ. Hạnh phúc ha. Bây giờ là mình xin phép thủ trưởng, hai thủ trưởng đi tạo điều kiện cho tụi em hẹn hò với nhau. Dạ. Rồi xin phép đi Sơn. Dạ, thì xin phép thủ trưởng đơn vị người nhà bạn Thảo thì xin phép cho em được tạo điều kiện cho em được nhất là tìm hiểu. Thứ hai là đây nè, ổng này nè, ngồi nói chuyện nhìn ổng đi. Ổng bây giờ muốn nói khóc lại, rồi nói đó. lớn lên nào. Nãy giờ là ổng muốn khóc rồi đó, ổng mừng, ổng hạnh phúc lắm luôn á. Nào, nói lớn lên, xin phép hai thủ trưởng tạo điều kiện gì đó y như nãy, nói lớn lên. Thứ hai thủ trưởng đơn vị tạo điều kiện cho em và Thảo được hẹn hò và tạo điều kiện cho đi chơi hoặc tạo điều kiện cho em đi chơi. Hay quá. Đấy, hai thủ trưởng bắt tay rồi. Tạo điều kiện hẹn hò rồi tạo điều kiện đi chơi nữa nha. Dễ thương. Rồi Thảo nói câu gì với bên đây đi, bên thủ trưởng bên đây chứ. Thủ trưởng của Sơn á. Đây. Còn bên đây là thủ trưởng của Thảo đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Đó, em nói với hai thủ trưởng đi. Dạ thì em cũng không biết nói gì hết. Chắc là mong là thời gian tới thì các thủ trưởng tạo điều kiện cho hai chúng em thôi. Dạ, nhất trí rồi. Nhất trí rồi. Nhất trí ha. Rồi. Bây giờ chúng ta đến cái màn gọi là trao nhau cái hôn đầu tiên. Thì chúng ta đều là quân nhân cả, thành ra là chúng ta không nên để ai kèo trên kèo dưới cả. Chúng ta phải đồng lòng, có nghĩa là các bạn cùng phải hôn qua hôn lại. Thôi chị. Hiếu Quý Thảo và Trung Quý Sơn chuẩn bị bắt đầu. Cái format của chương trình là như vậy, không có né được đâu bé Thảo. Đó. Rồi, bây giờ chúng tôi xin mời đồng chí Thảo, chúng ta phải có cái gọi là đáp từ lại quả. Thôi chị chắc cái này chắc thôi cho em xin phép lần sau đi. Đâu có sao đâu cưng, cái này là tình đồng chí mà. Em ngại lắm rồi. Thôi. Kìa đó chưa, thủ trưởng kêu đại đi kìa. Thôi à. Hôn má thôi mà. Em ngại lắm, em ngại lắm. Ở trên đây á là 8 năm qua đó, bấm nút là phải đặt nụ hôn để cả chúng ta chứng minh rằng trái tim của mình rung động thật. Đúng rồi. Chứ mình bấm giả bộ là không được. Không, nhưng mà cái trái tim rung động nó
không có liên quan gì đến cái việc phải hôn mới Có chứng chứ, minh nó được điều truyền- đó hả anh? Nó truyền tới cái bờ môi mà. Có. Thôi chứ à. Thủ trưởng đồng ý. Thôi chắc nắm tay là được rồi, nắm tay. Thôi, tùy em thôi. Dạ. Nói chung đó, bởi Không vì- ai ép một cô gái như thế, nhưng mà thực chất là bạn phải hẹn hò đó, chúng ta chứng minh rằng trái tim mình rung động thật sự. Mình đừng bấm vì bất kỳ điều gì, phải bấm cho có đó, tội nghiệp đối phương nha. Anh nghĩ rằng trong lòng hai đứa phải có một sự chân thành từ chính trái tim của mình đến với nhau, tìm hiểu nhau để có thể chia sẻ những cái lúc vui buồn, và nếu như có duyên chúng ta sẽ gọi là kết nối hai nửa yêu thương của mình lại. Ông mối yên tâm, tôi nói thiệt, tại vì bên nữ tụi tôi á, thực sự mà nói rất là chân thành. Và cái nút bấm nó từ trái tim. Nhưng mà cái bạn này á, là đúng là thôi. tiếp người phụ nữ gọi là Á Đông và phụ nữ Việt Nam. Mọi thứ cảm xúc của mình đều giấu lại bên trong. Mọi hành động bên ngoài mình để về nhà mình làm ha. Dạ. Rồi, chúc hai bạn sớm hạnh phúc. Chúng tôi gửi những chiếc vé xem phim cùng rạp Cinebox 212 Lý Chiến Thắng. Các bạn cùng đi xem phim với nhau nha. Xem phim nha. Đấy. Rồi, đây là quà của anh ấy tặng nè. Còn quà của chị ấy thì ở bên kia, nhớ nha. Để đầu giường nha. Rồi, hai đứa nắm tay. Đây, đúng rồi. Nắm tay chung, coi phim chung. Rồi, đi xem phim đi. Xin thủ trưởng đi xem Lấy phim. quà nữa kìa, lấy quà nữa đi kìa cưng. Sớm ơi. Xách cái đồng hồ đi. Vô rạp nhớ tắt chuông nha. Dạ rồi. Dạ. Đang coi Chúc hai phim đứa hạnh ren phúc ren. nha. Nắm tay đừng có Rồi, buông chị. tay ra Sơn. Thực sự á, báo cáo các thủ trưởng cũng như mọi người gì, thật sự chúng tôi muốn họ có một cái nụ hôn nhẹ nhàng trên má đó, để chứng minh rằng họ bấm nút vì trái tim của mình, bấm nút thật, và họ sẽ có một kỷ niệm rất đẹp ở trong chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Bởi vì nụ hôn đó nếu không có rung động thì nó xuất phát cũng không có nghĩa gì cả.